있는 이야기. Sách Podcast thì có những cái câu chuyện rất là thú vị. 저도 이제 사사기를 공부하면서 어려운 이야기들도 많고 이해하기 어려운 부분들 많아서 여러분들에게 잘 전달할 수 있을까 걱정이 되긴 합니다. Khi mà đọc sách các quan sách thì tôi thấy là có rất là nhiều bộ phần rất là khó. Không biết là hôm nay tôi có thể chia sẻ tốt cho các anh chị em hiểu được không? 제가 이제 이렇게 나누면서 드는 생각은 이 사사기 공부하는 시간이 마중물이 되는 시간이 되었으면 좋겠다는 생각. 마중물. 펌프 좀 할 때 그렇게 해서 올라올 때 물을 부어요. 네, 마중물. 그리고 거품 있는 물. 예전에 네. 펌프 이렇게 막 물을 이렇게 지하수로 들어오고 그때 그죠? 물을 부어야 펌프질 않는 거잖아요. 네. 붓는 물을 마중물. Để tôi hy vọng rằng là sách các quan sát nó sẽ giống như là khi chúng ta học sách các quan sát thì chúng ta giống như là đang đổ cái nước mồi vào để chúng ta giống như để sau này sẽ có một mạch nước, nguồn nước tuôn trào ra. 여러분이 사사기를 이때 공부만 하고 이번만 공부하고 끝나는 게 아니라 계속 볼 거잖아요. Không phải là các anh chị em học các sách có concept rồi là các anh chị em sẽ không học nữa đúng không ạ? 계속 공부하고 연구하실 거죠. Các anh chị em học hết ngày hôm nay rồi các anh chị em vẫn cứ sẽ nghiên cứu tiếp tục đúng không ạ? 그때 이게 좀 생각이 나서 이 사사기를 잘 이해할 수 있는 그런 시간이 되었으면 좋겠습니다. Và tôi hy vọng rằng là khi mà về sau các anh chị đọc lại thì các anh chị sẽ nhớ vào cái thời gian mà mình đã học và các anh chị sẽ hiểu nó là thế này. 이해하시죠? Anh chị em hiểu không ạ? 제가 공부한 게 사사기의 전부는 아닐 테고 하나님께서 여러분들이 볼 때 성경을 볼 때 새롭게 깨닫게 하시는 것도 분명히 있을 겁니다. Và tôi hy vọng, tôi chắc chắn rằng là khi các anh chị em học sách các quan sát Đức Chúa Trời sẽ bày tỏ cho các anh chị em những cái điểm mà giác ngộ thức tỉnh cho anh chị em những cái điểm rất là mới. 그런 계기가 되는 성경 공부의 시간 되었으면 좋겠습니다. Và tôi mong rằng là thì giờ này chúng ta sẽ học với lại một cái tâm thế như thế. 이 사사기는 룻기하고 이어져 있는 책이라고 보는 게 맞습니다. Có thể nói là sách các quan sát và sách Rút-ki nó có tương quan liên quan tới nhau. 왜냐하면 똑같이 사사 시대를 배경으로 하고 있기 때문입니다. Bởi vì là sách Ruther nó cũng thì là ở trong cái thời đại các quan sát. 사사기는 이스라엘 백성의 불순종으로 말미암아 하나님의 약속하신 땅과 자손을 잃고 있는 것을 보여줍니다. Sách các quan sát thì không chỉ cho chúng ta thấy một cái thế hệ mà Israel là bất tuân, nhưng mà đồng thời nó cũng cho chúng ta thấy là Đức Chúa Trời đã hứa cho dân Israel ban cho một cái vùng đất và chiếm lấy vùng đất đó. 반면에 룻기는 순종으로 말미암아 하나님이 주신 땅과 자손을 회복하고 있습니다. Và sách Ruther thì lại bày tỏ cho chúng ta thấy là dân Israel là vâng phục Đức Chúa Trời và Đức Chúa Trời ban cho những cái phần đất phục hồi cho đất và con người. 그 룻기 기억나시죠? Anh chị em nhớ về sách Ruther đúng không ạ? 네, 나오미를 통해서 다시 그 엘리멜렉 가정의 땅을 회복하고 또 그 룻이 보아스와 결혼함을 통해서 또 자손을 회복하죠. Chúng ta thấy là qua Naomi thì Đức Chúa Trời đã phục hồi lại cho dân Israel. Đức Chúa Trời ban lại cho gia đình họ về đất đai và phục hồi thế hệ con cháu. 그래서 성경 기자는 이 두 책을 통해서 하나님의 백성이 어떻게 살아야 하는지를 보여주고자 하신 거죠. Và ký giả của hai sách này cho chúng ta thấy là dân của Đức Chúa Trời sống như thế nào, đúng không?
자, 그럼 먼저 첫 번째 넘겨주시면. 혹시 저기로 나오게 할 수 있나요? 왜 뒤쪽에 왜? 아니, 제가 이제 저기 확인하고 그러기 좀 어려워서 저기 아니 사회적으로 보면 되죠. 아, 그게 아니고 이제 아. 저는 한국어, 그리고는 베트남어 이게 맞는가 확인하기 위해서. 네. 자, 먼저는 사사기와 룻기의 전체적인 좀 맥락을 살펴보는 시간입니다. Tôi xin chia sẻ cái mạch văn chính của sách các quan sách và sách Luther. 그 하나님은 모세를 통해서 이스라엘을 이집트에서 구원해내시죠. Đức Chúa Trời đã thông qua Môi-se, Đức Chúa Trời đã cứu dân Israel ra khỏi Ai Cập, đúng không ạ? 그리고 가나안 땅까지 인도하시죠. Và Ngài cũng dẫn dắt dân Israel đến vùng đất Canaan. 한 40년이 걸리죠. 40년이 걸리겠지만 하나님 은혜로 가나안 땅에 잘 도착합니다. Mặc dù là mất khoảng 40 năm để có thể đến xứ Canaan, nhưng mà bởi ân điển của Chúa họ vẫn đến xứ Canaan. 그 가는 과정 속에서 가나안 동편을 차지하죠. 그리고 요단강을 건너서 여리고를 차지합니다. Đầu tiên là họ đến phía đông của nước xứ Canaan, sau đấy thì họ vượt qua sông Jericho, sông Jordan và đến xứ Jericho. 그리고 아이성을 차지하죠. Sau đấy đến 여리고 다음에 sau xứ Jericho là xứ Ai thế chứ là muốn 그러니까 그 이후에 Suda vâng. 그 이후에 북쪽에 연합군이 올라오고 연합군을 물리치고 그 다음에 남쪽 연합군이 몰려오고 남쪽 연합군을 물리치죠. Sau đấy thì là đến phía Bắc, đúng không ạ? Phía Bắc thì có liên minh phía Bắc thì dân Israel đã phải đánh đuổi liên minh phía Bắc, rồi đến phía Nam và có liên minh phía Nam thì là dân Israel cũng phải đánh đuổi với liên minh phía Nam. 그 이후에 이제 큰 거점들을 차지하고 난 이후에는 세세한 지역까지는 전체적으로 같이 하지 않고 각 지파한테 분배해주고 차지하라고 얘기하죠. Và sau đấy thì đó là những cái vùng trọng tâm thì đã chiếm rồi, thì còn những cái vùng rất là nhỏ thì sẽ phân chia cho các chi phái phải chiếm lĩnh. 사사기는 그 각 지파들이 어떻게 가나안 땅을 점령해 가는지를 보여주고 있죠. Và sách các quan sát cho chúng ta biết là mỗi chi phái họ sẽ chiếm lĩnh cái vùng đất của mình như thế nào. 사실 이제 그 임무를 이 지파들은 완수하지 못하고 실패하죠. 이것을 보여주는 것이 사사기입니다. Và sách các quan sát cho chúng ta thấy là các nhân vật trong sách các quan sát đã trong thời đó đã không thể chinh phục hoàn toàn cái vùng đất mà Đức Chúa Trời ban cho họ. 맞나요? Và họ đã thất bại, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 자, 그래서 이 사사기는 1장부터 총 21장까지 있는데 그 중에 1장부터 16장까지는 시간적인 순서로 진행됩니다. Và sách các quan sát thì từ chương 1 đến chương 22 thì chúng ta sẽ học từ chương 1 đến chương 16. 1장부터 16장은 무엇에 대한? 시간적인 순서로 진행이 되고 네. Từ chương 1 đến chương 16 thì sách các quan sát thì nó sẽ diễn ra theo tiến trình thời gian, theo trình tự thời gian. 17장부터 21장까지는 다시 사사기 초기 이야기입니다. Nhưng mà chương 17 và chương 12 thì nó lại là cái thời kỳ các quan sát đầu tiên. 많은 사람들이 1장부터 21장까지 전체가 다 시간적인 순서라고 생각하지만 그렇지 않습니다. Nhiều người nghĩ rằng là từ chương 1 đến chương 22 là đều theo trình tự thời gian, nhưng mà không phải như thế ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 1장부터
3장 6절까지는 이스라엘의 불순종으로 인해서 사명을 실패하는 모습을 그리고 있습니다. Từ chương 1 đến chương 1장 À. 1절부터 Dạ, từ chương 1 câu 1 đến chương 3 câu 6 thì cho chúng ta thấy cái sự 사명을 실패. sự thất bại của sứ mệnh của dân Israel. 17장부터 21장까지는 그 사명 실패로 인해서 어떤 결과가 초래되는지를 보여주고 있습니다. Nhưng mà từ chương 17 đến chương 21 thì cho thấy sự thất bại của sứ mệnh của dân Israel đã đem lại những cái hậu quả gì cho dân Israel. 하나님 이스라엘의 사명 실패는 도덕적으로 영적으로 타락하는 결과를 가져왔다는 걸 보여주죠. Vì dân Israel đã thất bại trong cái việc thi hành sứ mệnh của Đức Chúa Trời nên cuối cùng họ đã sa ngã về thuộc lên về đạo đức, mất cả đất và mất cả dân. 그 결과로 하나님이 주셨던 땅도 잃고 백성도 잃게 되는 모습을 보여줍니다. Và các quan sách cũng cho chúng ta thấy là dân Israel mất cả đất và thậm chí mất cả dân. 기억하세요. 1장 1절부터 3장 6절 그리고 17장부터 21장까지는 사사기 초기입니다. Anh chị em có nhớ không ạ? Tức là từ chương 1 từ chương 1 câu 1 đến chương 3 câu 6, rồi từ chương 17 đến chương 21 là cho chúng ta biết là cái thời kỳ đầu của các quan xét. 그리고 3장 7절부터 쭉 16장까지는 시간 순서대로 이렇게 쭉 흘러갑니다. Nhưng mà từ chương 3 câu 7 đến chương 16 thì nó sẽ theo trình tự thời gian. 이해하셨죠? Anh chị em hiểu không ạ? 그 다음에 이제 우리가 공부하기 전에 이제 연구에 필요한 기본 자료들이 있습니다. 그 기본 정보들을 기본 정보들에 대한 이야기들을 먼저 할 텐데요. 이제 BRI라고 얘기합니다. 넘겨주시고. 네. Và tôi sẽ chia sẻ những cái thông tin quan trọng, thông tin chính trong sách các concept với anh chị em. 그래서 이제 먼저 7가지 얘기할 건데요. 누가 사사기를 기록했는지, 언제 쓰여졌고, 누구에게 쓰여졌는지, 문학적인 방법, 역사적인 방법, 중심 내용이 뭔지, 쓰여진 주된 이유가 뭔지 먼저 이렇게 살펴보도록 하겠습니다. Tôi sẽ chia sẻ với các anh chị em về việc là ai đã ghi chép sách các concept, sách được viết khi nào, sách được viết cho ai, rồi phương pháp văn chương trong sách, rồi phương pháp lịch sử, nội dung chính của sách là gì, rồi lý do viết sách các concept. 네, 오케이. 그다음 이제 이렇게 이제 그거를 얘기하기 전에 잠깐 사사기의 특징에 대해서 얘기 좀 해볼게요. Và trước hết thì tôi xin chia sẻ những cái đặc trưng của sách các concept. 그거 넘어. 사사기의 특징. 네. 네, 3장 7절부터 16장까지 사사들이 등장하죠. Chúng ta thấy là từ chương 3 câu 7 đến chương 16 thì chúng ta thấy là các quan xét xuất hiện các hình ảnh của các quan xét, đúng không ạ? 이 사사들은 왕정이 세워지기 전까지 계속되는데 이 시기를 사사시대라고 부릅니다. Những cái các quan xét này xuất hiện trước khi mà thời đại quân chủ, tức là thời đại có vua xuất hiện, thì thời đại này được gọi là thời đại các quan xét. 사사는 쇼페팀이라고 해서 재판관을 의미합니다. Các quan xét thì có nghĩa là thẩm phán, tiếng gì nhỉ, tiếng cổ của nó, tiếng nguyên gốc của nó là sophetim. 일반적으로 첫 사사는 오니엘이고 마지막 사사는 사무엘로 알려져 있죠. Cái quan xét đầu tiên đó là quan xét Othniel, và quan xét cuối cùng thì chính là Samuel. 그런데 사사기에는 삼손까지만 기록하고 있습니다. Nhưng mà sách các quan xét chỉ ghi chép đến
quan xét Samson Samson thôi đúng không? Samson. 그러니까 이 사사들은 일시적이고 비세습적인 지도자를 지칭하는 용어죠. Sách các quan xét thì cho chúng ta thấy là những cái vị lãnh tụ trong một thời gian tạm thời. 그래서 필요에 따라서 하나님이 세우시고 군사 사법권을 가지고 이스라엘을 구원하는 역할을 합니다. Và các quan xét thì được dựng lên do cái sự cần thiết của Đức Chúa Trời. Khi Đức Chúa Trời Ngài thấy cần thiết thì Ngài mà dựng lên các quan xét và Ngài ban cho một cái quyền hành nhất định. 근데 이제 성경 기자는 이 사사시대의 사사기를 얘기하면서 사사시에 여러 가지 문제가 일어난 이유는 왕이 없었기 때문이다라고 얘기를 계속합니다. Nhưng mà khi mà người viết sách các quan xét thì họ luôn luôn khẳng định một câu là tất cả những sự hỗn loạn xảy ra trong thời kỳ các quan xét là do là vì trong Israel không có vua. 하나님이 사사를 세우신 거는 하나님이 왕이시기 때문에 그런 것입니다. Lý do mà Chúa dựng nên các quan xét là bởi vì Chúa có nói rằng Chúa Ngài là Đức Chúa Trời, Ngài là vua. 하나님이 왕이시고 필요에 따라서 하나님 사사를 세워서 이스라엘을 구원해 주신 거죠. Đức Chúa Trời Ngài là vua nên là Ngài dựng nên các quan xét theo cái sự cần thiết, theo cái nhu cầu cần thiết của Đức Chúa Trời để cứu rỗi dân Israel. 근데 사사 시대의 이스라엘 백성들은 그 하나님의 통치를 인정하지 않았죠. Nhưng mà thời kỳ các quan xét thì dân Israel không công nhận sự thống trị, sự cai trị của Đức Chúa Trời. 그리고 자기 소견에 오른 대로 살아간다고 기록합니다. Và họ sống theo cái sự họ cho biết là phải. 근데 반면에 이제 왕정 시대로 넘어가면 하나님께서 세우신 왕이 하나님의 뜻을 가지고 이스라엘 통치하죠. 왕정, 왕이 다스리는 시대. 네. Nhưng mà thời đại quân chủ là thời đại có vua ấy thì Đức Chúa Trời đã dựng nên các vua và vua thì làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 형식은 좀 다르지만 결국 왕정 시대는 하나님 통치하는 시대였던 거죠. Và hình thức thì có thể khác nhau nhưng mà kể cả cái thời đại mà có vua ấy, thì cuối cùng cũng là thì Đức Chúa Trời Ngài cũng thống trị, Ngài cũng tể trị. 대표적인 왕이 다윗 왕이었습니다. Và cái vị vua tiêu biểu đó là vua David. 하나님은 이 다윗 왕을 통해서 이스라엘 강력한 나라가 되게 하셨고 안정적으로 다스리게 하셨죠. Và qua vua David thì Đức Chúa Trời đã dựng nên một đất nước là mạnh mẽ và rất là bình an, đúng không ạ? 이스라엘이 정말 하나님을 왕으로 보이지 않지만 왕으로 인정했다면 사사의 시대에 문제는 없었던 거죠. Và nếu mà dân Israel họ thực sự coi, họ thực sự công nhận Đức Chúa Trời là vua và họ thực sự thờ phượng Đức Chúa Trời thì chắc chắn là họ sẽ không có vấn đề gì nhiều, đúng không? Trong thời kỳ các quan xét. 그래서 하나님이 눈에 보이는 왕을 통해서 그리고 그 눈에 보이는 왕에게 그 왕권을 권력을 위임하시면서 통치를 이어가시려고 하신 거죠. Nên là thời kỳ các vua thì thời kỳ có vua thì Đức Chúa Trời đã cho phép những cái vị vua mà dân có thể nhìn thấy được bằng mắt và Đức Chúa Trời đã ban cho họ những cái quyền năng để họ thực hiện công việc của Chúa. 그래서 사사 시대나 왕정 시대나 중요한 거는 똑같이 하나님께서 다스린다는 것이 중요합니다. Vậy thì có một điểm chung giữa thời kỳ các quan xét và thời kỳ có vua quân chủ là Đức Chúa Trời Ngài là đấng thống trị, Ngài là đấng cai trị. 이제 사사 시대는 그 통치자인 하나님 보이지 않았던 것이고 왕정 시대는 하나님은 아니지만 하나님의 뜻에 합당하게 그렇게 통치하는 눈에 보이는 왕이 있었다는 게 다른 것이죠. Thời các quan xét thì người ta không thấy bàn tay của Đức Chúa Trời bởi vì là người ta không thấy một vị vua bằng mắt, bằng thịt để nhìn, để tuân theo. Nhưng mà thời đại các vua, thời đại có quân chủ, có vua thì người ta nhìn thấy một ông vua có thật và thống trị họ. Nhưng mà thực tế là Đức Chúa Trời cho phép cái vị vua đó đứng lên bởi vì là Đức Chúa Trời mới sử dụng cái vị vua đó để thống trị theo, cai trị đất nước theo cái sự hướng dẫn dẫn dắt của vua, của Đức Chúa Trời, theo ý muốn Đức Chúa Trời.
이해하신 거죠? Anh chị em có hiểu không ạ? 길게 얘기하셔가지고. Tại vì em sinh hơi dài. 그래서 사사기에 보면 17장 6절, 18절 1절, 19장 1절, 21장 25절 이렇게 이스라엘의 왕이 없었기 때문에 이런 문제가 일어났어 라고 계속 얘기합니다. Và trong các sách các quan xét chương 17 câu 6, chương 18 câu 1, chương 19 câu 1, chương 21 câu 25 thì luôn luôn lặp lại cái tuyên bố là vì trong dân Israel không có vua. 이제 우리 삶에서도 똑같죠. 하나님이 왕이신데 하나님의 왕이심을 인정하지 않을 때 우리 삶이 무질서해지고 혼란스럽고 굉장히 많은 문제가 있는 겁니다. Trong đời sống của chúng ta cũng như thế đúng không ạ? Khi mà chúng ta coi Chúa là vua, là chủ nhân của chúng ta thì đời sống của chúng ta sẽ khác. Nhưng mà khi mà chúng ta thì không công nhận Chúa là vua, là chủ của chúng ta thì chúng ta cũng sẽ sống một đời sống này hỗn loạn, một đời sống họ không có một cái trật tự gì hết. 어쩌면 사사기는 오늘 하나님 없이 살아가는 우리들의 이게 일어나는 모습을 그대로 보여주고 있는 그런 생각인 것 같습니다. Khi các anh chị em đọc về sách các quan xét và nhìn thấy đời sống của các quan xét thì có thể mình cũng tìm thấy đâu đó cái hình ảnh của mình cũng từng sống như thế, từng sống mà không coi Chúa là vua. 이게 이제 첫 번째 특징이고 두 번째는요. 그 다음에 넘겨보시면 표가 하나 나오죠. Chúng ta nhìn thấy một cái bảng đúng không ạ? Bảng về đặc trưng thời các quan xét. 계속해서 똑같은 반복되는 패턴을 보여줍니다. Và nó cho chúng ta thấy một cái chu kỳ lặp đi lặp lại trong sách các quan xét. 이스라엘이 불순종해서 범죄하면 하나님께서 주변의 이방 민족을 일으켜셔서 이스라엘 고통 속에 빠뜨립니다. Khi mà dân Israel phạm tội thì Đức Chúa Trời lại sử dụng những cái dân ngoại đúng không ạ để hà hiếp họ và họ thì dâm lâm vào cảnh khốn cùng. 이 고통 속에서 이스라엘이 회개하고 하나님을 찾으면 하나님은 사사를 세우셔서 이스라엘 백성을 구원하십니다. Và trong khi mà quá khổ cực quá cùng quẫn thì họ bắt đầu thì dân Israel bắt đầu ăn năn tội lỗi với Chúa và Chúa lại dựng nên một các quan xét, dựng nên một quan xét để giải cứu dân Israel. 그렇게 평안하게 살다가 시간이 지나면 다시 이스라엘이 하나님을 버리고 우상숭배 그리고 범죄함으로 빠지죠. Và khi mà sống hòa bình ổn định rồi thì dân Israel lại bắt đầu thờ lạy hình tượng, lại bắt đầu phạm tội, lại bắt đầu bỏ Đức Chúa Trời. 그럼 하나님 다시 이방 군대를 동원하셔서 이스라엘을 고통 속에 집어넣습니다. Và Chúa lại sử dụng những dân ngoại, rồi Chúa sử dụng quân đội ngoại, những người ngoại để làm cho dân Israel phải chịu cực khổ. 이런 패턴이 무한 반복됩니다. Và cái chu kỳ này cứ lặp đi lặp lại rất là nhiều lần. 범죄하고 고통 속에 들어가고 회개하고 구원받고 또 다시 고통 속에 들어가고 범죄하고 고통 속에 들어가고. Dân Israel phạm tội, sau đấy thì họ bị gì? Hà hiếp, họ bị khốn cùng, đến họ lại ăn năn tội lỗi, thì Chúa lại dựng nên các quan xét và lại giải cứu họ. 모든 사사 시대에 공통적으로 이렇게 그런 패턴이 보여집니다. Tất cả thời đại của các quan xét, tất cả các quan xét đều trải qua cái chu kỳ như thế. 그 패턴 속에서 이 사사기를 좀 보시면 됩니다. Anh chị em có thể nhìn thấy các quan xét dưới cái chu kỳ như thế là được ạ. 그다음 이제 한 장 더 보시면 그다음 특징은 아까도 얘기했지만 17장부터 21장까지는 초기 기록이다라고 얘기했죠. Vừa rồi thì tôi cũng nói về anh chị em là chương 17 đến chương 21 thì là ghi chép lại cái phần đầu của các quan xét đúng không ạ? 어떤 의미로 이 뒤에 있는 장들은 부록이라고 얘기할 수 있습니다. Và xét về một khía cạnh khác người ta cũng có thể nói là các quan xét chương 17 đến chương 21 là phần phụ lục. 이 17장부터 21장까지는 두 명의 레위인과 두 지파가 등장합니다. Từ chương 17 đến chương 21 thì có xuất hiện thì hai người Lê-vi và hai chi phái. 그래서 부록 17장부터 18장까지는 방황하는 젊은 레위인 한 사람과 단 지파가 등장하죠.
Và trong phụ lục 1 thì là từ các quan sát chương 17 đến chương 18 thì chúng ta thấy một người Lê-vi trẻ tuổi đi lang thang chi phái Dan. 이들에게서 보여주는 모습은 우상 숭배하는 모습을 보여줍니다. Và họ cho chúng ta thấy là họ thờ thần tượng. 이스라엘이 얼마나 깊이 우상 숭배에 빠져 있는지를 보여주는 것이죠. Và họ cho thấy là tình trạng vực linh của dân Israel là họ đang lấn sâu vào cái việc thờ lạy thần tượng. 그러므로 말미암아 하나님께서 주신 땅을 차지하지 못하고 그 땅을 상실하는 모습을 보여주죠. Và họ không thể chiếm lĩnh được cái vùng đất mà Đức Chúa Trời ban cho họ, mà thậm chí họ còn bị mất đất nữa. 여러분, 그 단지파가 하나님이 원래 주신 땅을 포기하고 또 다른 땅, 라이스라고 하는 또 다른 땅을 찾아가는 장면들을 사사기에서 볼 수 있을 겁니다. Trong sách các quan sát chúng ta sẽ thấy là chi phái Dan đấy, họ đã từ bỏ cái vùng đất mà Đức Chúa Trời ban cho họ, mà họ đi tìm một vùng đất mới để họ sinh sống ở đó. 하나님이 주신 땅을 잃어버리는 거죠. Họ đánh mất cái vùng đất mà Đức Chúa Trời ban cho họ. 네, 두 번째 부록에서는 사사기 19장부터 21장까지인데요. 처벌된 레위인과 베냐민 지파가 나옵니다. Phụ lục thứ hai đó là từ các quan sát 19 đến 21 thì chúng ta thấy có xuất hiện hình ảnh người vợ, người Lê-vi có vợ bé và chi phái Benjamin. 하나님을 섬겨야 되는 레위인이 아내도 많을 뿐만 아니라 첩을 듭니다. Người Lê-vi là cái người mà phục vụ cho Đức Chúa Trời, thì ông này không những có nhiều vợ mà lại ông này còn có vợ bé nữa. 이 레위인이 베냐민 지파가 속해 있는 기브온에 가서 험한 꼴을 당하죠. Chúng ta thấy là người Lê-vi này khi mà đến cái chi phái Benjamin đấy thì họ đã có một cái cuộc chiến đối với dân Benjamin, đúng không ạ? 그 레위인은 그래서 어떻게 합니까? 자기 그 첩을 12조각으로 쪼개서 이스라엘 지파에 보냈죠. Chúng ta thấy là người Lê-vi này đã làm gì? Sau khi mà vợ bé bị cưỡng hiếp thì người Lê-vi này đã chặt vợ bé ra làm 12 mảnh và gửi đến 12 chi phái của dân Israel. 그래서 결국은 이 동족 간의 전쟁을 하게 되고 레위인이 거의 멸종에 이르는 상황이 되죠. Và chúng ta thấy là cuối cùng thì đã xảy ra một cuộc chiến tranh ở phía đông, đúng không ạ? Sông phía đông ạ. 그거는 이제 이스라엘이 정말 도덕적으로 얼마나 타락해 있는지를 또 보여주고 있죠. Chúng ta thấy là qua cái hình ảnh này chúng ta thấy là cái sự đồi bại rất là kinh khủng của dân Israel, đúng không ạ? 하나님께서 허락하신 이스라엘 족속의 한 지파가 완전히 무너져 내리는, 그래서 자손을 상실하는 장면을 보여주시는 거예요. Và trong cái phần này thì chúng ta thấy cái chi phái Benjamin đấy là bị mất đi dòng dõi. 근데 이제 우리가 이제 저번에 얘기했지만 루키는 또 다른 부록이다라고 얘기했죠. Và chúng ta thấy Ruki cũng là một phần phụ lục khác. 그 모든 사람들이 영적으로 타락하고 도덕적으로 타락한 상태에서도 이 나오미의 가정은 정말 하나님 안에 살아가게 되는 거죠. Chúng ta thấy là dân Israel họ đã chỉ bị đồi bại về mặt thần thuộc linh, về đạo đức, nhưng mà đối lập lại thì Naomi thì lại cho chúng ta thấy một cái sự khác biệt. 그래서 그 가정은 결국은 그 엄청나게 타락한 이스라엘 가운데에서 순종함으로 말미암아 상실한 땅을 찾고 자손을 찾는다. 이게 이제 루키가 보여주는 것이죠. Và giữa cái bối cảnh dân Israel đang bị đồi bại về mặt đạo đức, về mặt thuộc linh, thì gia đình Naomi có Chúa và họ vâng phục Chúa nên họ tìm lại được đất và tìm lại được dòng dõi. 하나님은 보면 항상 그 하나님이 신실하게 믿는 소수를 통해서 일하시는 것 같습니다. Chúng ta thấy là nếu mà tìm hiểu về Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời Ngài làm việc qua những cái con người thiểu số mà chân thật và phục vụ đi theo Chúa. 그 루키가 그 소수를 보여주는 거라면 사사기는 대다수의 하나님을 따르지 않는 사람의 모습을 보여주는 거죠.
chúng ta thấy là Ruki trong sách Luther là một cái chúng ta thấy cho thấy một số nhỏ rất là ít người đi theo Chúa, nhưng mà các quan sát thì cho chúng ta thấy một phần đông những người mà đã bỏ Chúa đấy. 자, 그러면 이제 사사기를 누가 기록했나 하는 거죠. Vậy thì chúng ta xem là ai đã ghi chép sách các quan sát. 네, 그 성경 안에서 누가 기록했는가를 쭉 찾아보면 여호수아 시대를 잘 아는 사람이었다라고 볼 수 있습니다. Nếu mà đọc về trong Kinh Thánh thì chúng ta thấy là người biết rõ về thời đại của Giô-suê. 1장 1절에 보면 여호수아가 죽은 후에라는 표현들이 나오죠. Và các quan sát chương 1 câu 1 thì nói rằng sau khi Giô-suê qua đời. 그 다음에 이제 사사기 18장 31절에 보면 하나님의 집이 실로에 있을 동안에 이런 표현이 나옵니다. Và sách các quan sát chương 18 câu 31 thì cho chúng ta một cái biểu hiện là trong lúc đền Đức Chúa Trời ở tại Silo. 성막이 이제 실로에 있었던 것을 아는 그때의 사람이라는 거죠. Vậy thì chúng ta có thể dự đoán là đó là những người mà sống ở thời đại đền tạm, khi mà đền tạm còn ở Silo. 이 실로에 있다는 얘기가 무슨 얘기인지 아시죠? Và đền tạm còn ở Silo có nghĩa là gì ạ? Anh chị em chắc là biết ý nghĩa này. 그 가나안 땅에 들어와서 그 성막이 실로라고 하는 지역에 계속 있게 됩니다. Khi mà dân Israel vào xứ Canaan thì đền tạm của Đức Chúa Trời thì luôn luôn ở Silo. 그죠? 그러다가 어떻게 됩니까? 그 성막을 블레셋에 뺏기가 되죠. Sau đó thì đền tạm như thế nào? Đền tạm bị dân Philippines chiếm mất đúng không ạ? 기억나십니까? Anh chị em có nhớ không ạ? 네. 그러다가 또 다른 지역에 이동했다가 나중에 다윗이 예루살렘으로 그 성막에 있는 법궤라는 걸 가지고 올라가죠. Và chúng ta thấy là sau đấy thì đền tạm đã bị di rời và cuối cùng đến thời đại David thì David đưa lên Jerusalem. 그렇게 이제 원래 처음에 그 성막이 있고 그 안에 법궤가 있고 거기서 이제 하나님을 만나는 그 실로에 있었던 것이죠. Và chúng ta thấy là lúc đầu thì có đền tạm của Đức Chúa Trời ở Silo, rồi có hòm bằng chứng đúng không ạ? 그 모든 것들을 알고 있는 사람이었던 거죠. Và cái thời đại và cái người mà viết sách các quan sách có lẽ là một người mà viết tất cả những cái điều này khi mà đền tạm còn ở Silo. 그리고 이제 3장부터 16장까지는 그 사사들에 대해서 쭉 기록하고 있잖아요. 그래서 이 사람은 사사들의 활동에 대해서도 잘 아는 사람이었다. Và trong các quan sách chương 3 đến chương 16 thì có ghi chép tất cả các hoạt động của các quan sách đúng không ạ? Vì vậy thì những người viết sách các quan sách có lẽ là người biết rõ về các hoạt động của các quan sách. 네, 그 다음에 이제 그 계속해서 그때 왕이 없었으므로라고 하는 표현을 쓰는데 이 표현을 쓰는 것들로 봐서 이 사람은 왕정 시대의 사람이었다라고 하는 걸 알 수 있습니다. Và tiếp tục thì chúng ta thấy ở trong sách các quan sách thì luôn luôn có ghi chép là đương lúc đó không có vua. Vậy thì cũng có thể là cái người của thời đại quân chủ đã viết cái sách này. 그 다음에 사사기 1장 21절에 보면 여부수 족속을 쫓아내지 못한다는 표현이 나오죠. Và sách các quan sách chương 1 câu 21 thì có ghi chép rằng không đuổi được dân Jebusit. 여부수 족속은 다윗이 왕이 되어서 예루살렘에 있던 족속을 쫓아내고 다윗 그 예루살렘을 다윗성으로 만들죠. 그 원래 예루살렘은 여부수 족속이 차지하고 있었습니다. 원래 예루살렘. Chúng ta biết là cái thành Jerusalem ấy là ngày xưa là dân Jebusit đã ở đó. 근데 다윗 왕이 되면서 그 여부수 족을 쫓아내고 예루살렘을 다윗성으로 만듭니다. Nhưng mà khi mà vua David lên ngôi vua thì ông đã đuổi dân Jebusit đi và ông đã trở thành vua của Jerusalem.
그러니까 이 기사가 있다는 것은 다윗이 왕이 되기 전의 사람이다. Và có nghĩa là có thể cái người mà ghi chép sách các quan sách là người mà trước khi vua David lên ngôi vua. 이해하셨나요? Anh chị em có hiểu không ạ? 네. 자, 이게 이런 게 이제 성경의 굉장히 내적인 증거이고요. Đó là những cái nội chứng ở trong kinh thánh. 외적인 증거는 탈무드에 이런 사사기는 사무엘이 썼다 이런 글이 있습니다. Và ngoại chứng là ví dụ trong kinh Talmud thì có ghi chép là Samuel là trước giả của sách các quan sách. 그래서 이 사사기는 아마 사무엘이 썼을 것이다. 아니면 사무엘과 동시대의 어떤 인물이 썼지 않았나 이렇게 추정합니다. Vì thế nên là người ta nghi ngờ rằng, người ta cho rằng có lẽ là Samuel đã ghi chép sách này, nhưng cũng có thể là Samuel và những cái người ở thời đại đó đã cùng với ông ghi chép sách các quan sách. 두 번째는 언제 쓰여졌느냐 하는 것이죠. Và vậy thì sách được viết khi nào? 사사기 18장 31절의 기록으로 볼 때 엘리야가 블레셋에 잠시 언약궤를 빼앗기죠. Nếu mà xem sách các quan sách chương 18 câu 31 thì chúng ta thấy là 엘리 제사장. 엘리 제사장. 네. 엘리 제사장 때 블레셋에게 언약궤를 뺏깁니다. Chúng ta thấy là thời đại của vua hay là thời đại tiên tri Eli thì hòm giao ước đã được ăn cắp, đánh cắp, đúng không ạ? 이제 그 이후로 그 법궤가 언약궤가 실로로 돌아오지 못했죠. Và sau đó thì hòm giao ước không thể quay trở lại Silo được. 그러니까 언약궤가 실로에 있었을 때 쓰여졌을 것이다라고 생각해 볼 수 있습니다. Vậy thì người ta nói rằng là khi mà hòm giao ước ở Silo thì là cái thời gian đó thì sách các quan sách đã được ghi chép. 이때가 약 BC 1050년쯤입니다. Và cái thời đại này là khoảng năm BC và trước công nguyên, đúng, BC là before Christmas, là trước công nguyên năm 1500 trước công nguyên. 또 이제 이스라엘에 왕이 없다는 기록을 통해서 보면 왕정을 고대하는 사람이 썼을 것입니다. Và chúng ta thấy là sách có những cái câu nói lặp đi lặp lại là thời bấy giờ trong Israel không có vua, thì cho thấy là sau khi bắt đầu thời quân chủ. 그리고 아까도 얘기했지만 여부수 사람이 예루살렘에서 다윗의 의해서 이렇게 쫓겨남을 되는 그 시점 이전에 쓰여졌습니다. Rồi chúng ta thấy sách các quan sách có thể được viết trước khi mà dân Jebusit bị đuổi ra khỏi, bị vua David đuổi ra khỏi Jerusalem. 이때가 이제 BC 1004년입니다. Và đó là năm 1004 trước công nguyên. 그러니까 이 사사기는 BC 1050년에서 1004년 사이에 쓰여졌을 거라고 봅니다. Rồi người ta cũng có thể dự đoán là sách các quan sách được viết trong khoảng 1050 đến năm 1004 trước công nguyên. 더 짧게 잡으면 그 사무엘의 사망 시기에 맞춰서 잡아볼 때 BC 1050년에서 1017년 사이에 쓰여졌을 것이다 라고 추정해 볼 수 있습니다. Rồi nếu mà trong trường hợp mà công nhận Samuel là trước giả thì sách được viết trong khoảng năm 1050 đến 1017 trước công nguyên, giữa thời gian vua Saul lên ngôi và Samuel qua đời. 그러니까 우리가 쓴 사람을 사무엘로 추정한다면 사울 왕의 통치 기간 후반에 쓰여졌을 것이다라고 볼 수 있습니다. Nếu mà chúng ta công nhận Samuel là trước giả thì nó sẽ được viết vào giữa thời gian vua Saul lên ngôi và vua Samuel qua đời. Không phải vua Samuel qua đời. 이해하셨죠? Anh chị em hiểu không ạ? 자, 그다음 누구에게 쓰여졌는가라고 하는 것이죠. Vậy thì sách được viết cho ai? 1차적으로는 왕정을 고대하고 왕정의 중요성을 알려야 될 필요가 있는 저자가
왕정이 도래해서 어떤 유익이 있는지 설명해야 하는 왕정 초기 이스라엘 백성들에게 쓰여졌다. Có thông điệp cho rằng là Israel cần một vị vua, thì trước hết là hướng tới đối tượng là dân chúng Israel trong giai đoạn đầu của chế độ quân chủ. 그러니까 사무엘은 이스라엘 백성들에게 이제 다윗 왕이 돼서 이스라엘을 하나님의 뜻으로 다스려야 되는데 이거에 대한 정당성을 부여하기 위해서 선택이라고 할 수 있는 거죠. 네. 그러니까 사무엘이 생각할 때 하나님이 세우신 다윗에 의해서 새로운 왕정이 시작이 되어야 되는데 네. 그것이 맞다라고 하는 것을 보여주기 위해서 사사기를 썼다 말합니다. Thế người ta cũng có thể hiểu rằng là ông Samuel ông cho rằng là cần phải có cái thời đại, cần phải có một vị vua để dẫn dắt dân chúng Israel giống như vua David, nên ông đã viết cái sách các quan xét để chứng minh cho rằng là cần phải có một vị vua. 하나님의 뜻을 따르는 진정한 왕이 없었기 때문에 사사시대에 문제가 일어났어. 그러니 하나님의 뜻을 따르는 진정한 왕이 우리에게 필요해. Có nghĩa là Samuel mà nếu mà nó coi Samuel là chức giả thì có nghĩa là ông muốn nói rằng là bởi vì thời kỳ các quan xét không có một vị vua làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời nên là dân Israel mới bại hoại như thế. Vì thế nên là cần thiết có một vị vua làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 그래서 계속 얘기합니다. 왕이 없어서 이런 문제가 일어났어. Vì thế nên là trong sách các quan xét thì luôn luôn nhấn mạnh một cái câu là vì thời bấy giờ không có vua. 자, 2차적으로는 인생에 있어서 왕이 필요한 모든 사람을 위한 책이라고 볼 수 있어요. Và chúng ta thấy là nhưng mà thực tế thì tất cả mọi người đều cần có sự cai trị của vua, đúng không ạ? 그러니까 각자 소견에 오른 대로 살아가는 사람들의 폐해와 문제를 정말 적나라하게 다 드러내죠. Chúng ta thấy là mỗi người sống theo ý mình cho là phải, thế nên là có rất là nhiều vấn đề đã xảy ra. 그래서 그런 사람들에게 그 사람들을 이끌어줄 그리고 그것을 다스려줄 왕이 꼭 필요하다라고 하는 걸 보여주는 책입니다. Và bày tỏ cho chúng ta rằng là đối với những người mà luôn luôn sống cho ý mình là phải thì họ nhất định họ cần phải có một vị vua để dẫn dắt họ, để hướng dẫn họ và để họ sống đúng đắn hơn. 오늘날 우리들이 읽어야 될 책인 것이죠. Và đó, cái sách các quan xét cũng là sách mà ngày nay chúng ta cần phải đọc. 이제 이 사사기에는 세 가지 문학 형식이 등장합니다. Và sách các quan xét thì có 3 cái vấn đề chính. 먼저는 전체적으로 역사를 기록한 것이기 때문에 산문체입니다. Ở trong sách quan xét thì có sử dụng 3 hình thức văn học. Thứ nhất là thơ. 그다음에 두 번째는 시가 등장하죠. 시. Thứ nhất là truyện ngụ ngôn, thứ hai là thơ. 네. 사사기 5장이 바로 시입니다. Và chương 5 thì chúng ta thấy là của sách các quan xét đó là viết dưới dạng thơ. 드보라와 바락이 어디죠? 야빈 가나안 왕 야빈의 군대장과 시스라를 물리치고 하나님께서 어떻게 역사하셨는지를 시로 표현합니다. Và chúng ta thấy là Deborah và Barak đã đánh bại vua Jabin ở xứ Canaan và họ đã viết bài thơ. 삼손도 딱 한 구절 시로 남깁니다. Và Samson thì cũng viết đúng một dòng, có một dòng về Samson, bài ca của Samson. 15장 16절에 보면 나귀 특별로 블레셋 사람 1000명을 죽이죠. Samson thì trong chương 15 câu 16 thì Samson đã giết dân bằng cái hàm lừa, bằng cái hàm của con lừa. 그래서 이렇게 노래합니다. 나귀의 특별로 한 더미 두 더미를 쌓았으며 15장 16절입니다. 한번 볼까요? Rồi. 사사기 15장 Anh chị em 16절. cùng mở sách
Các quan xét chương 15 câu 16 ạ. 이렇게 시를 짓습니다. 나귀의 특별로 한 더미 두 더미를 쌓았으며 나귀의 특별로 내가 1000명을 죽였도다. 아주 괴상한 시를 짓고 있죠. 15장 16절. Thấy một cái xương hàm lừa còn mới, ông lượn lên và dùng nó đánh giết 1000 người Philippines. Đúng không ạ? 아주 괴상한 시이죠. Và 이거 C cả. 네, 시예요, 시. Câu 16 đoạn ông nói với một chiếc hàm lừa ta đã thấy ta đã chất thay thành đống với một chiếc hàm lừa ta đã giết 1000 người. Chị có thấy ôi trời, nó 15장 16절. câu 16 thì nó là một hình thức là viết là giống như là thơ, đúng không ạ? 굉장히 괴상한 시입니다. Đó, chúng ta thấy là đó là một cái hình thức là viết thơ ở giữa sách. 그렇게 시가 등장하고요. 그다음에 이제 우화가 등장하는데요. Và có trong các ba hình thức văn học thì có hình thức chuyện ngụ ngôn. 그 기드온의 아들 아비멜렉이 자기 이복 형제 70명을 다 죽이죠. Chúng ta thấy là 기드온의 아들 아비멜렉이 Abimelech là 자기의 이복 형제들 70명을 죽입니다. Gideon đã 아까 말씀 다시 네네네. 그러니까 기드온의 아들 아비멜렉이 네. 자기의 이복 형제 70명을 다 죽입니다. Gideon là con của Abimelech đã giết 70 người, đúng không ạ? Abimelech là con của Gideon. Abimelech là con của Gideon đã giết 70 người, đúng không ạ? 70 anh em của mình, đúng không ạ? 이제 이 아들을 다 죽이는 상황에서 막내였던 요담만 도망칩니다. Thì trong số sau khi mà giết 70 anh em đó thì chỉ có một người em út thôi là gì? Jotham đã chạy trốn được, đúng không ạ? 그 요담이 이제 나중에 그 그리심산에 올라가서 아비멜렉과 세겜을 꾸짖죠. Chúng ta thấy là sau này thì Jotham đã chiến đấu với Abimelech, đúng không ạ? 그때 이제 이 우화를 사용합니다. Và 올리브나무, 무화과나무, 포도나무, 가시나무 얘기를 하죠. 어디 그 9장 8절에서 15절 말씀을 보면 9장 8절에서 네. 15절까지의 말씀 보면 감람나무, 무화과나무, 포도나무, 가시나무. 네. Thì trong chương thẩm phán trong các quan xét chương 9 từ câu 8 đến câu 15 thì có nói là về ngụ ngôn về các cây cối, đúng không ạ? Ở đây chúng ta có thấy có cây ô liu rồi các cây cối đến với nhau, đúng không ạ? 이 나무들을 사람처럼 얘기하면서 얘기를 하는 거죠. Đúng không? Thì ở đây chúng ta thấy là các cây cối nói chuyện với nhau giống như là con người nói chuyện với nhau, đúng không ạ? Tức là ngụ ngôn mượn hình ảnh các cây cối để nói chuyện. 그래서 이러한 문학적인 세 가지 모습이 있다라는 것입니다. Đó, thì trong sách các quan xét chúng ta thấy có 3 cái hình thức văn học như thế. 자, 그다음에 이제 역사적인 방법인데요. 5번. Và sách các quan xét cũng có sử dụng cái phương pháp lịch sử. 자, 역사적인 이제 방법으로 보면 약 350년간의 기간에 걸친 내용을 담고 있습니다. Chúng ta thấy là cuốn sách trình bày lịch sử của dân Israel cho thấy một vòng luẩn quẩn của phạm tội của dân Israel tái phạm tội trong khoảng 350 năm, đúng không ạ? 그러니까 그 여호수아가 죽고
그 다음에 이제 왕정이 완벽하게 설립하기 전까지의 기록인 것이죠. Và sách các quan sách thì nó được ghi chép từ thời khi mà Giê-hô-xê qua đời đến khi mà thiết lập chế độ quân chủ. 근데 그 기록을 범죄, 징계, 구원, 또 재범죄 이런 반복된 패턴으로 기록해 주고 있는 것이죠. Và sách các quan sách thì ghi chép lại một cái vòng luẩn quẩn của dân Israel, đó là phạm tội, sau đấy sửa phạt, sau đấy giải cứu và tái phạm tội. 하나님께서 이스라엘에게 가나안 땅을 주셨죠. Đức Chúa Trời đã ban cho dân Israel xứ Canaan, đúng không ạ? 그런데 그때 무슨 명령을 내렸냐면 완전히 진멸해라라고 얘기합니다. Và khi mà Chúa ban cho dân Israel xứ Canaan thì Chúa ban cho dân Israel một mệnh lệnh, đó là phải tiêu diệt tất cả. 그리고 그 이방인들과 결혼하지 마라고 얘기하죠. Và Chúa cũng bảo với dân Israel là đừng có kết hôn, đừng có kết thông gia với dân ngoại. 그런데 하나도 지키지 않습니다. Nhưng mà dân Israel không giữ một cái điều gì cả. 진멸하지도 않았고요. Dân Israel đã không tiêu diệt hết. 결혼하지 말라고 했는데 결혼했고요. Chúa bảo là đừng có kết hôn, kết thông gia với dân ngoại thì họ cũng kết thông gia với dân ngoại. 그러면서 그들의 이방의 우상 숭배하는 문화가 그대로 이스라엘에게 들어옵니다. Và vì thế nên là cái sự thờ cúng thờ phượng của dân ngoại đấy, nó cứ thế nó bê nguyên vào trong dân Israel. 그리고 하나님을 여호와 하나님을 버리고 바알을 숭배하는 배교의 길로 가게 된 것이죠. Và dân Israel từ bỏ Đức Giê-hô-va và dấn thân vào con đường bội đạo và hầu việc Ba-al. 그리고 그 결과로 종교적으로 도덕적으로 타락하고 정말 통치라고 하는 것을 찾아볼 수 없는 상태가 된 거죠. Và cuối cùng thì hậu quả của nó là một cái sự hỗn loạn về đạo đức, tôn giáo suy đồi và suy đồi về mặt chính phủ, và suy đồi đạo đức, suy đồi về tâm linh. 자, 그다음에 이제 사사기의 그 중심 내용은 뭐냐? Vậy thì cái 6번이요. cái nội dung chính của sách các quan sách là gì? 사사기의 중심 내용은 이스라엘이 하나님이 주신 그 약속의 땅을 왜 취하지 못했냐에 대한 얘기를 하고 있습니다. Lý do gì mà khiến dân Israel không thể sở hữu được trọn vẹn cái phần đất đai mà Đức Chúa Trời đã hứa ban cho họ? 첫 번째는 불순종이라는 거죠. Đó là lý do thứ nhất, là vì họ bất tuân với Chúa. 하나님이 명령을 하셨는데 무시하고 자기가 원하는 걸 선택한 거죠. Họ đã coi thường cái mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ban cho họ, và họ chỉ lựa chọn những điều mà bản thân mình muốn. 그 다음에 그렇기 때문에 그렇게 하나님 버린 자들이 어떻게 타락하는지를 보여주고 있는 거죠. Và sách các quan sách cho chúng ta thấy được rằng là những cái người mà đã từ bỏ Đức Chúa Trời đấy đã suy đồi đạo đức như thế nào. 하나님을 왕으로 인정하는 백성들이 어떻게 점점 나락으로 떨어져 가는지 그 패턴을 보여줍니다. Và 하나님을 왕으로 인정하지 않는 백성들이 어떻게 나락으로 바닥으로 떨어지는지를 보여줍니다. Và những cái người mà họ đã không công nhận Đức Chúa Trời là vua thì rồi đời sống họ dần rơi xuống đất, rơi xuống đáy như thế nào. 그래서 아셔야 되는 그 패턴이 있죠. 범죄, 징계, 회개, 구원, 망각, 재범죄 이런 패턴이 있는데 이게 평면에서 이루어지는 게 아니라 점점 밑으로 떨어진다는 것입니다. 나선형으로 돌아가면서 밑으로 점점 떨어져가는 거죠. Tức là cái vòng luẩn quẩn của họ là phạm tội này, rồi là bất tuân này, phạm tội bất tuân này, ăn năn này, xong lại được cứu được giải thoát, phạm tội bất tuân xong lại ăn năn, xong rồi lại bại hoại, ăn năn lại được cứu được giải thoát. Thì cái vòng luẩn quẩn của họ, cái mô hình này nó không phải là đi theo chiều ngang mà nó dần đi theo chiều xoắn ốc và dần rơi xuống đáy. 네, 이제 일곱 번째로는 사사기에 쓰여진 주된 이유가 뭐냐는 거죠. Vậy thì cái vấn đề thứ 7 đó là lý do chính viết sách các quan sách là gì?
어쩌면 이거는 그 우리가 6번에서 얘기했던 그 사사기의 중심 내용과 겹치는 부분들이 많습니다. Và có nhiều cái điều mà nó cũng có thể là tức là cùng ý với cái phần số 6 ấy. 그래서 여기 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 6개의 내용들이 쭉 있죠. Chúng ta thấy phần này thì có 6 cái gạch đầu dòng, 6 cái ý chính. 그 불순종의 결과가 무엇인지, Thì cái kết quả của việc bất tuân đối với Đức Chúa Trời đó là gì? 왜 주변으로부터 공격과 압제를 받게 되는지, Tại sao lại dân Israel lại bị tấn công, bị hà hiếp bởi những cái dân tộc xung quanh? 그러므로 인해 그걸 통해서 하나님의 다스림이 꼭 필요하다라고 하는 걸 보여주는 거죠. Và để qua những cái điều đó để dân sự nhận biết rằng là họ cần phải có một Đức Chúa Trời là vua chủ tể 이런 걸 통해서 cho đời sống của họ. 이런 걸 통해서 이스라엘에게 순종하는 삶에 대해서 가르치기를 원하시는 거죠. Và để qua cái điều này, Chúa muốn dạy cho dân Israel biết một cái đời sống vâng phục, sống một đời sống vâng phục. 그리고 타락과 불순종에도 불구하고 하나님의 사랑과 긍휼이 얼마나 큰지를 또 보여주죠. Và kể cả dân Israel đã sa ngã, đã bất tuân, nhưng mà Chúa vẫn cho họ thấy là dù như thế, Chúa vẫn bày tỏ tình yêu thương và sự thương xót vô bờ đối với họ. 왕이 없어 보이는 이 시대에 그럼 지도자는 어떻게 살아야 되느냐, 어떤 모습을 보여줘야 되느냐라고 하는 것도 보여주고 있죠. Và sách các con xét thì cho họ, cho dân Israel biết rằng là khi mà không có vua, cái thời đại không có vua thì dân sự cần phải sống như thế nào. 사사기는 이스라엘의 어떤 타락만을 보여주는 게 아니라 타락한 인류 전체를 반영한다고 볼 수 있습니다. Và các quan xét thì không phải chỉ cho chúng ta một cái vấn đề là mọi thứ đã đồi bại, mà cho chúng ta thấy toàn bộ cái bức tranh đồi bại của dân Israel. 이런 상황 속에서도 하나님은 구원을 위해서 일하신다는 거예요. Và kể cả trong cái tình huống như thế thì Đức Chúa Trời Ngài vẫn làm việc để cứu dân. 일어나는 이 모든 문제는 하나님이 왕으로 통치하셔야만 해결될 수 있다라고 하는 걸 보여주는 거죠. Và tất cả các sự việc xảy ra để cuối cùng để chứng minh rằng là chỉ mọi thứ chỉ được đúng đắn, trở nên đúng đắn khi mà Đức Chúa Trời Ngài là đấng tể trị. 오늘날에 똑같이 해당되는 얘기죠. Và chúng ta có thể thấy là ngày hôm nay cũng giống như vậy, đúng không ạ? 하나님을 알지 못하는 사람들이 얼마나 자기 속에 오른 대로 잘못된 선택을 합니까? Những người mà không biết Đức Chúa Trời thì họ đang sống một cái đời sống mà họ làm theo ý mình cho là phải. Những cái ý họ cho là phải đấy thì nó đang vô cùng sai trái. 여러분도 뭐 뉴스를 보니까 잘 아시겠죠. 잘못된 지도자의 선택이 얼마나 많은 사람들에게 고통을 주고 있습니다. Anh chị em xem tin tức, anh chị em cũng biết rồi, đúng không ạ? Vì một cái sự lựa chọn về người là dẫn đầu sai lầm nên là dẫn đến rất là nhiều vấn đề sai lầm. 곳곳에서 전쟁이 일어나죠. Chúng ta thấy là ở mọi nơi đang diễn ra chiến tranh, đúng không ạ? 사람들이 죽어가고 그리고 사람들이 고통받습니다. Có nhiều người bị giết, và có nhiều người đang sống rất khổ sở. 그런데 그 전쟁이 일어나는 그곳 말고도 전 세계에 있는 사람들이 다 고통받고 있습니다. Và không chỉ những cái nơi mà xảy ra chiến tranh người ta sống khổ sở, mà là toàn thể dân trên thế giới cũng đang sống rất là khổ cực. 오늘날은 그 잘못된 한 사람으로 인해서 전 세계가 고통받는 시점에 와 있는 거죠. Và ngày hôm nay cũng thế, chỉ vì cái sự sai lầm của một người mà toàn thế giới cũng đang chịu sự khổ sở. 이럴 때 정말 하나님의 통치가 필요한 거죠. Và những lúc như thế này chúng ta cần cái sự thống trị, sự cai trị của Đức Chúa Trời. 하나님이 정말 그 사람들을 다스려 준다면 달라지겠죠. Và nếu mà Đức Chúa Trời Ngài cai trị những người đó thì mọi thứ sẽ khác, đúng không ạ? 사사 시대의 모습과 오늘날의 모습은 똑같습니다. Thời đại các quan hình ảnh, thời đại các quan xét nó cũng chính là thời hình ảnh ngày nay của chúng ta. 동의하시나요? Anh em có đồng ý không ạ? 그렇기 때문에 우리는 사사기를 잘 읽어야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải đọc kỹ sách các quan xét. 자, 그 다음에 이제 한 장 더 넘겨주시면
이게 이제 수평 차트라고 하는 건데요. Đây là cái sơ đồ chiều ngang. 여기 보면 이게 뭔가 보시겠지만 전체적인 내용을 한 눈으로 볼 수 있죠. Chúng ta nhìn cái sơ đồ này chúng ta có thể thấy là toàn bộ nội dung các quan xét. 그런데 이제 여기서 이제 우리가 좀 볼 건 뭐냐면 분량입니다. 어느 사사가 어느 양을 차지하고 있는지 분량이죠. 분량. 양. Ở đây chúng ta có thể thấy được cái lượng lượng, tức là cái số lượng những các quan xét này, rồi là họ xuất hiện trong cái thời gian nào. 가장 큰 분량을 차지하고 있는 사람이 바로 삼손입니다. Và Samson thì là chiếm cái vị trí, cái số lượng ghi chép nhiều nhất. 13장부터 16장까지 4장의 거죠, 다루죠. Chúng ta thấy là quan xét Samson thì là từ chương 13 đến chương 16, nó là tận 4 chương chép về các quan xét Samson. 두 번째는 기드온입니다. Và thứ hai đó là Gideon. 그래서 6장부터 8장까지 다루고 있고 거기다가 아비멜렉도 이렇게 연달아 있죠. Và Gideon thì được chép từ chương 6 đến chương 8, và sau đấy thì là Abimelech. 왜 이 사람들을 길게 다룰까요? Vậy thì tại sao ở những cái quan xét này được thì ghi chép một cách dài hơn? 이 정말 짧게 한 줄 이렇게 한 줄로 넘어가는 사람들이 많아요. Có những người thì chỉ được ghi chép trong một trang, thậm chí có người được ghi chép trong mỗi một câu. 여러분 삼손 잘 아시죠? Anh chị em biết rõ Samson đúng không ạ? 삼손이 정말 사사 같은가요? Samson có giống như là các con xét không ạ? 삼손은 철저히 자기 욕망에 잡혀서 살았던 사람이죠. Samson là sống theo cái đời sống dục vọng của ông. 그리고 그 죽음도 정말로 비참하죠. 죽음도. Và cái chết của ông cũng thế đúng không ạ? 근데 왜 하나님은 그런 사람을 사사로 인정하고 있죠? Vậy thì tại sao mà Đức Chúa Trời lại vẫn coi Samson là một quan xét? 그다음에 기드온을 한번 보면 Vậy thì rồi chúng ta xem Gideon. 우리는 기드온을 아주 정말 신앙의 그 믿음의 용사로 알고 있죠. Chúng ta thấy là Gideon là một dũng sĩ đúng không ạ? 맞아요? Đúng không ạ? Ông có cái đức tin của một dũng sĩ không ạ? 처음에만 그랬어요. Lúc đầu thì như thế thôi. 처음에만 하나님을 인정하고 하나님의 어떤 대리자로서 역할을 감당하죠. Lúc đầu thì ông cũng công nhận Đức Chúa Trời, ông cũng công nhận quyền năng của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그런데 후기 뒤로 갈수록 점점점 하나님이 아니라 자기를 드러냅니다. Nhưng mà đi dần về cuối đời của ông ấy, về sau ấy, thì ông không công nhận Đức Chúa Trời nữa, mà ông dần dần công nhận sức mạnh của chính mình ấy. 하나님이 왕이신데 하나님이 아니라 자신이 왕인 것처럼 살아가게 되죠. Là Đức Chúa Trời là vua, nhưng mà về phần cuối đời của ông thì ông không công nhận Đức Chúa Trời là vua, mà ông công nhận chính ông là vua. 이 기드온이 전환점이 돼서 기드온 이후에 나타나는 사람들은 그렇게 하나님의 대리자가 아닌 왕의 모습들을 왕 같은 모습들을 보여주죠. Và từ sau Gideon thì chúng ta thấy là những cái vị quan xét sau này thì họ bắt đầu họ cho thấy một cái đời sống của họ giống như là vua. 그리고 그 왕처럼 살아가는 사람의 정점이 바로 삼손입니다. Và cái quan xét cuối cùng ấy mà cho chúng ta thấy rõ cái hình ảnh và sống giống như vua ấy, đó chính là Samson. 근데 자기가 왕인 것처럼 마음껏 자기 욕망을 표출하면서 살아가죠. Và ông sống như là vua, ông coi ông là vua, ông cứ làm theo cái dục vọng của ông thôi. 그러니까 하나님이 없는 지도자는 자신의 욕망에 사로잡혀 살아갈 수밖에 없어요. Và cái người mà không có Đức Chúa Trời ấy, thì
họ chỉ có một cách duy nhất đó là sống theo dục vọng của mình thôi. 이것이 저자가 기드온과 그리고 삼손을 자세하게 다룬 의도인 거죠. Và đó là cái việc các trước giả ghi chép Gideon và Samson một cách kỹ lưỡng, đó là vì mục đích đó. 우리도 우리 교회에서 리더의 역할을 감당하죠. Trong hội thánh của chúng ta thì có rất nhiều anh chị em có cái trách nhiệm của người lãnh đạo, đúng không ạ? 그래서 우리는 정말 믿음으로 하나님의 대리자로서 그런 역할들을 감당하죠. Chúng ta thật sự là làm những cái trách nhiệm của người lãnh đạo theo đức tin và theo cái sự kêu gọi của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그런데 어느 순간 우리도 기드온처럼 될 수 있다. Nhưng mà có một cái giây phút nào đó mình cũng sẽ hành động giống như Gideon. 처음에는 하나님을 드러내려고 하는데 점점점 자기를 드러내는 사람이 될 수 있다는 거죠. Có thể lúc đầu thì chúng ta làm việc để chúng ta làm vinh hiển danh Chúa, nhưng rồi dần là chúng ta làm việc để chúng ta vinh hiển danh của chúng ta. 우리는 늘 기도원을 기억해야 됩니다. Vì thế chúng ta cần phải luôn luôn ghi nhớ Gideon. 자, 그 다음에 이제 서론으로 넘어가면 이제 조금 더 구체적으로 할 텐데요. 네? 예, 맞습니다. 하나 앞쪽으로. 앞쪽으로. 이제 서론과 이제 구조에 대한 얘기를 할 텐데요. 이 사사기를 이해할 때 중요한 열쇠가 세 가지가 있습니다. Tôi muốn chia sẻ về phần mở đầu và cấu trúc của sách. Khi mà nói chuyện về sách thì các quan sát thì chúng ta có 4 điểm quan trọng. 첫 번째 열쇠는 이스라엘의 가나안 정복 시 나타나는 모든 문제가 이미 예견되어 있었다는 것입니다. Trước hết thì là người ta dự đoán là Israel 그 이스라엘이 가나안을 정복하면서 나타나는 모든 문제가 사실은 이미 예견되어 있었다는 것입니다. Tức là những cái vấn đề mà xảy ra ở trong khi mà dân Israel chinh phục xứ Canaan ấy, thì tất cả đều đã được dự đoán trước. 가나안에 들어가기 전에 하나님은 이미 우상 숭배와 이방인과의 결혼에 대해서 이미 경고하고 있었죠. Trước khi mà dân Israel vào Canaan thì Chúa đã biết là dân Israel có thể sẽ thờ phượng hình tượng và sẽ kết thông ra với dân ngoại. 그렇게 예견되어 있던 것들이 실제로 일어나고 말았다는 거죠. Những cái điều dự đoán trước đó thì thực chất đã được xảy ra. 두 번째 열쇠는 사사시대의 모든 문제가 가나안 문화를 받아들이는 것하고 연관되어 있는 거죠. Và cái thời đại các quan sát tất cả những cái vấn đề xảy ra trong thời đại này thì là đều do dân Israel đã tiếp thu với văn hóa của Canaan. 그러니까 사사기를 이해하는 데 있어서 가나안 문화가 어떤 역할을 했는가 이거를 잘 살펴볼 수 있어야 됩니다. Rồi anh chị em có thể nhìn thấu rõ trong sách các quan sát rằng những cái nền văn hóa của Canaan nó đã có vai trò gì trong đời sống dân Israel. 이렇게 이제 우리가 보면 그 성경에 보면 앞쪽에도 나와 있지만 그 이방 민족을 잡아서 왕들을 잡아서 그 엄지 발가락을 잘라버리죠. 그런 장면이 나옵니다. Trong sách các quan sát thì anh chị em đọc thì anh chị em thấy là có một cái đoạn là khi mà người ta bắt ra vua của dân ngoại đấy, người ta sẽ chặt cái ngón tay cái và ngón chân cái của vua, đúng không ạ? 그렇죠. 그 성경 사사기 1장에 등장합니다. Trong sách các quan sát chương 1 đấy, đúng không ạ? 엄지 손가락을 자르고 엄지 발가락을 자르죠. Họ chặt đứt các ngón cái của tay và chân vua, đúng không ạ? 엄지 손가락, 엄지 발가락을 자르면 어떻게 되는 줄 아세요? Khi mà chặt đứt ngón tay cái và chân cái, các ngón tay cái và của tay và chân thì sẽ dẫn đến chuyện gì ạ? 그렇죠. 잡을 수도 없고 달릴 수도 없어요. Dẫn đến việc là không thể cầm nắm được, không đi được, đúng không ạ? 전투할 수 없죠.
không đánh nhau được, đúng không ạ? 오케이? 이게 바로 가나안의 전투 방식이었어요. Và đó chính là gì? Cái cách chiến đấu ấy, cái cách chiến đấu của dân Canaan. 그러니까 곳곳에 가나안의 그 문화가 스며 들어오는 것이 나옵니다. Chúng ta thấy là trong sách thẩm phán này thì có những cái hầu hết giải rác khắp nơi, chúng ta thấy có những cái văn hóa của Canaan len lỏi vào. 네, 그거를 잘 이해할 때 사사기를 잘 이해할 수 있어요. Nếu anh chị em hiểu rõ điều đó, anh chị em sẽ hiểu sách các quan sách. 세 번째는 하나님이 그 이스라엘을 통해서 이스라엘을 다스릴 때 하나님의 전략이 지도자를 세워서 하려고 했던 것이 아니라 제도적인 장치를 이용해서 이스라엘을 통치하려고 했다는 것이죠. Cái việc Đức Chúa Trời không phải là muốn là dựng một cái người đứng lên để cai trị dân Israel, mà Đức Chúa Trời muốn trang bị về một cái chế độ để cai trị dân Israel. 원래 하나님이 의도하신 바는 레위인과 제사 제도를 통해서 이스라엘을 통치하려고 하셨던 거예요. Và trước đây thì Chúa muốn dựng dân Lê-vi và cái chế độ tế lễ để cai trị dân Israel. 그런데 그것이 붕괴되고 작동되지 않았던 거죠. Nhưng mà cái điều đó đã bị sụp đổ, đúng không ạ? Cái chế độ của Chúa đã bị sụp đổ và người ta không tuân theo. 그래서 사사를 세울 수밖에 없었던 거예요. Vì thế nên là đã xuất hiện ra các quan xét. 그래서 원래 레위인이 땅을 따로 받지 않았죠. Và trước đây thì người Lê-vi họ không được nhận đất, đúng không ạ? 그 가나안 땅 전체에 흩어져서 살게 했어요. Và họ thì người Lê-vi họ sống khắp xứ Canaan. 그래서 그 전체에 흩어져서 하나님의 사람으로 율법을 교육하고 그리고 하나님의 사람으로 재판을 하고 치안을 담당하고 이스라엘이 하나님을 바라볼 수 있도록 하는 역할을 했어야만 했죠. Và người Lê-vi họ sống khắp nơi ở xứ Canaan và họ là người của Đức Chúa Trời. Với họ dạy luật pháp này, họ dạy những cái điều đúng đắn cho dân Israel và họ giúp đỡ dân Israel sống một con đường đúng đắn. Đó là cái vai trò của người Lê-vi. 근데 그게 안 되었던 게 문제인 거죠. Nhưng mà cái điều đó không được thực hiện trong thời các quan xét. 그거를 이해하고 성경을 사사기를 볼 수 있어야 됩니다. Và anh chị em hiểu rõ điều đó thì anh chị em sẽ nhìn nhận được cái sách các quan xét như thế nào. 우리 잠깐 쉬었다 할까요? Chúng ta nghỉ một chút được không ạ? 10분만 쉬었다가. 제가 없는 얘기는 안 해요.